Thế anh em yêu cầu nhiều quá nên là để giết thời gian trong lúc chờ tóm tắt JoJo Lands, tôi sẽ đem đến một chiếc sơ đồ gia phả có thể khiến cả thầy dạy sinh cũng phải gãi đầu gãi tai của anh chàng Josuke. Bạn tưởng mấy vụ mẹ nào, con ai là ai trong mấy bộ drama Hàn đã dối lắm rồi đúng không? Hold on, chúng ta chuẩn bị lao vào cái mê cung huyết thống kỳ lạ, đầy plot twist và đậm mùi đá. Chính là gia phả của Josuke phiên bản hợp thể. Nói thật là đến giờ vẫn còn một số điều mà tôi chưa hiểu lắm về cái gia phả này. Nên thôi, có gì anh em cùng bàn luận nhé. Ok, hít thở sâu, chuẩn bị giấy bút và cùng tôi gỡ rối cái cây gia đình phức tạp nhất Morio nha. Lý do mà chúng ta không thể nhìn nhận gia phả của Josuke theo kiểu ba là ai, mẹ là ai, con cái nhà nào bình thường là vì anh ta không phải người bình thường. Josuke là một sản phẩm fusion, là một vụ ghép người bằng Lokakaka. Cụ thể, Josuke là sự trộn lẫn giữa Yoshikage Kira và Josefumi Kujo. Sau một tai nạn, hai người này bị thương nặng và Lokakaka đã được dùng để cứu một người bằng cách hy sinh một phần người còn lại. Nhưng không ngờ là nó trộn luôn cả hai thành một thực thể hoàn toàn mới, và thế là Josuke mới ra đời. Vậy nên về mặt kỹ thuật, Josuke vừa là con trai nhà Joestar, vừa không hẳn là con, vừa có ký ức của Kira một chút, vừa mang bản tính lương thiện của Josefumi một phần. Chính vì vậy, để có thể làm rõ câu chuyện Josuke thực sự thuộc dòng máu nào, thì chúng ta sẽ phải đi một cách chậm rãi, từ từ qua từng nhân vật có liên quan được nhắc đến trong series này. Và nhánh đầu tiên của gia phả xin giới thiệu dòng họ của Yoshikage Kira. Gia phả của Kira bắt nguồn từ George Joestar. George Joestar trong Steel Ball Run là một hình mẫu người cha nghiêm khắc, bảo thủ và bị ám ảnh bởi hình tượng danh giá của gia tộc Joestar trong xã hội Anh Mỹ thời bấy giờ. Xuất thân từ một dòng họ quý tộc đã suy tàn, George tái thiết danh tiếng bằng chính tài năng và nỗ lực của mình trong lĩnh vực đua ngựa. Ông trở thành một huấn luyện viên và chủ trang trại ngựa lẫy lừng, từng đoạt Triple Crown tới 7 lần, một thành tích khiến ông vừa tự hào vừa càng khắt khe với các con trai của mình. George có hai người con trai, Nicholas và Johnny. Ngay từ khi còn nhỏ, Johnny đã chịu sự đối xử hà khắc, cho thấy George không dung thứ cho những điều ông cho là không phù hợp với địa vị của một quý ông Joestar. Sau cái chết đột ngột của Nicholas trong một tai nạn cưỡi ngựa, George gần như suy sụp và trút toàn bộ nỗi đau, sự thất vọng lên Johnny, người con trai còn sống sót. Mối quan hệ cha con trở nên đỉnh điểm căng thẳng khi Johnny muốn mang đôi giày cưỡi ngựa cũ của Nicholas. George phẫn nộ xem đó là hành vi báng bổ ký ức người con trai đã khuất. Sau sự kiện đó, George hoàn toàn cắt đứt quan hệ, không đến thăm Johnny, ngay cả khi cậu bị liệt sau tai nạn chấn thương cột sống. Tuy nhiên, trong chặng đua cuối cùng của Steel Ball Run, George xuất hiện tại New York, đứng giữa đám đông và vẫy đôi giày của Nicholas như một biểu tượng của sự tha thứ và chuộc lỗi với Johnny. Trước sự chứng kiến của hàng trăm người, ông công khai xin lỗi con trai mình, thừa nhận sai lầm và nói rằng ông tự hào về Johnny, người đã vượt qua cả một lục địa. Tiếp theo, Nicholas Joestar là anh trai cả của Johnny Joestar và là con trai trưởng của George Joestar. Là một kỵ sĩ trẻ tài năng, điềm đạm và giàu lòng nhân hậu, Nicholas không chỉ là niềm tự hào của gia đình mà còn là hình mẫu lý tưởng trong mắt người cha nghiêm khắc. Anh nổi bật với khả năng cưỡi ngựa thiên bẩm. Từ nhỏ, Nicholas luôn che chở cho Johnny khỏi sự hà khắc của cha, như lần giúp em giấu chú chuột cưng bằng cách cháo xác chuột giả. Tuy nhiên, bi kịch xảy ra khi Nicholas tử nạn trong lúc luyện tập, do ngựa của anh vấp phải một con chuột trắng mà Johnny tin là chính Danny, con vật năm xưa anh từng giải thoát. Cái chết của Nicholas không chỉ khiến cho George chìm trong đau khổ, mà còn khiến ông từ bỏ Johnny, cho rằng Chúa đã chọn nhầm người con trai. Mặc cảm tội lỗi vì cái chết của anh trai trở thành vết thương tinh thần suốt đời đối với Johnny, và ký ức về Nicholas luôn ám ảnh anh, kể cả khi đã trở thành một tay đua kiệt xuất. Nicholas là nhân vật để lại dấu ấn sâu sắc, là biểu tượng cho nỗi mất mát, kỳ vọng và gánh nặng tâm lý mà Johnny phải mang theo đến cuối cuộc đời. Và cuối cùng, Johnny Joestar, tên khai sinh là Jonathan Joestar, nhân vật chính của mùa Steel Ball Run, là JoJo thứ 7 trong loạt truyện. Johnny từng là một thần đồng đua ngựa trước khi bị liệt nửa người vì một tai nạn khi tranh cãi với một người qua đường. Mặc dù vậy, anh quyết tâm tham gia cuộc đua Steel Ball Run để khám phá bí mật của những quả bóng thép mà Giro Zeppeli sử dụng, hy vọng sẽ tìm được phương pháp phục hồi đôi chân của mình. Johnny là một thanh niên có vóc dáng mảnh khảnh và mái tóc dài hơi xoăn. Anh thường xuyên đội mũ len có in hình ngôi sao và mặc những bộ trang phục có họa tiết tương tự.
Mặc dù bị liệt nửa người, anh sử dụng xe lăn trong một thời gian trước khi tham gia cuộc đua và cưỡi con ngựa Slow Dancer trong suốt cuộc đua. Johnny ban đầu chưa hiểu rõ về spin, nhưng dần dần trở thành người sử dụng spin và phát triển stand Tusk. Stand của Johnny có 4 hình dạng, ách 1 đến ách 4. Mỗi dạng thể hiện sự tiến hóa mạnh mẽ và đặc biệt của anh trong việc điều khiển các đinh được bắn ra từ bàn tay, với sức mạnh ngày càng tăng qua từng ách. Ách 4, dạng mạnh mẽ nhất của Tusk, có thể bắn những viên đinh Golden Spin vô hạn và phá vỡ không gian. Johnny ban đầu là một người đầy tự ti và trầm cảm, mang cho mình cảm giác tội lỗi sâu sắc về cái chết của anh trai và sự thiếu công nhận từ cha. Tuy nhiên, cuộc gặp gỡ với Giro Zeppeli đã giúp anh thay đổi, khơi dậy trong anh sự kiên cường và niềm tin vào cuộc sống. Johnny là một chiến binh kiên cường, không ngừng nỗ lực để đạt được mục tiêu của mình. Anh đã chịu đựng nhiều vết thương nghiêm trọng trong suốt cuộc đua, nhưng quyết tâm lấy lại đôi chân khiến anh không bao giờ bỏ cuộc. Sau này, anh kết hôn với Rina Higashikata. Anh là một người yêu thương vợ con hết mực, hy sinh mạng sống của mình vì vợ con và trở thành huyền thoại tại thị trấn Morio. Nếu bạn tò mò về sự ra đi trở thành huyền thoại của Jonathan thì có thể tìm hiểu trong video tóm tắt Jojo Leon của Anime Rewind nhé. Johnny và Rina có với nhau 2 người con, một nam một nữ. Người con trai là George Joestar đệ tam, sinh năm 1898, là đứa con trai thứ hai và cũng là út. Vì người chị gái đầu của cậu, dù có tồn tại, vẫn là một ẩn số bị lịch sử bỏ quên. Là người thừa kế dòng máu Joestar trong vũ trụ Steel Ball Run, cuộc đời George lại sớm bị định đoạt bởi một chuỗi bi kịch đan xen giữa tình yêu, sự hy sinh và số mệnh quá tàn nhẫn. Trong những ngày cuối đời của Rina, khi bệnh tật dần xâm chiếm cơ thể bà, Johnny, người cha từng vượt qua tử thần bằng ý chí, đã chọn một hành động đầy tuyệt vọng, sử dụng xác thánh để cứu vợ. Nhưng định luật trao đổi tương đương không phải là thứ có thể bị đánh lừa. Cái giá phải trả là căn bệnh bị chuyển sang George nhỏ tuổi, một đòn trừng phạt khốc liệt cho lòng vị tha của người cha. Trong nỗ lực cứu con, Johnny đã dùng Tusk ách 4 để chuyển bệnh từ George sang chính mình. Cậu được Rina và các đặc vụ Hoa Kỳ phát hiện và cứu sống. Cái giá cho sự sống ấy là cả quá khứ tang thương mà gia đình cậu gánh chịu, thứ dường như mãi mãi khắc lên số phận nhà Joestar. Khi trưởng thành, George trở thành một người cha của 4 người con, 2 con trai và 2 con gái. Một trong số đó chính là Joseph Fumi Joestar. Xuất hiện trong phần quá khứ nhỏ trong Jojo Leon, Joseph Fumi Joestar, hay còn được gọi thân mật là Fumi hay Fumi-kun, là một nhân vật phụ nhưng giàu ý nghĩa. Vào năm 1941 tại Morio, cậu là một thiếu niên 17 tuổi, cháu trai của Johnny Joestar và Rina Higashikata. Dù chỉ góp mặt trong một phần nhỏ, Fumi lại có vai trò quan trọng trong mạch truyện, đặc biệt trong sự kiện được biết đến với cái tên Sự cố Radio Gaga. Ngoài ra, cậu còn sở hữu một stand không tên với khả năng tạo ra dây leo. Fumi cực kỳ dễ mến, cậu là một người tốt bụng, nhạy cảm và rất sẵn lòng giúp đỡ người khác, dù trong tình huống nguy hiểm. Ngay cả khi bị mất ví và phải bỏ lỡ buổi hẹn hò với bạn gái, cậu vẫn không ngần ngại nhận lời đề nghị của Lucy Steele để làm hướng dẫn viên địa phương. Khi biết Lucy muốn điều tra khu vực được gọi là Radio Gaga, cậu không giấu nổi sự lo lắng. Đây là nơi gắn với nhiều cái chết kỳ lạ trong quá khứ. Tuy nhiên, bất chấp nỗi sợ, Fumi vẫn liều mình lao vào nguy hiểm để cứu người. Điều này chứng tỏ lòng dũng cảm tiềm tàng trong con người tưởng chừng dễ hoảng sợ ấy. Sau sự kiện Radio Gaga, Fumi cùng Lucy trở về Mỹ, nhưng do chiến tranh bùng nổ, cậu không thể quay về Nhật. Cậu được Lucy nuôi dạy, giáo dục và sau đó nhập quốc tịch Mỹ. Trưởng thành trong môi trường mới, Fumi làm việc tại một khách sạn, sòng bạc ở Atlantic City và sau đó kết hôn với Suzy Q, một thành viên của quỹ Speedwagon. Họ có với nhau 2 người con gái, Holly Joestar Kira và Barbara Ann Joestar, đặt nền móng cho nhánh Joestar của thế giới Jojo Leon. Dù chỉ xuất hiện trong một phần nhỏ, Joseph Fumi Joestar chính là cầu nối giữa quá khứ và hiện tại trong thế giới Jojo Leon. Trước khi đi đến với mẹ của nhân vật chính, bà Holly Joestar, thì tôi sẽ giới thiệu Barbara Ann Joestar trước. Vì dù không có vai trò gì trong series Jojo Leon, nhưng bà lại là nhân vật phụ quan trọng trong phần 9, The Jojo Lands. Tuy xuất hiện thoáng qua, nhưng lại đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành tính cách và bối cảnh sống của 2 nhân vật chính, Jodio Joestar và Dragona Joestar, những hậu duệ mới nhất của dòng tộc Joestar. Là con gái của Joseph Joestar và Suzy Q trong dòng thời gian của Jojo Leon, Barbara đại diện cho thế hệ trung gian, vừa gánh trên vai di sản Joestar, vừa bị đè nặng bởi thực tế tàn nhẫn cuộc đời sống hiện đại.
Dù chưa trực tiếp được thấy, Barbara vẫn được xác nhận là có mang nút ruồi hình ngôi sao Joestar, biểu tượng bất diệt cho dòng máu đặc biệt mà cô truyền lại cho hai đứa con của mình. Tính cách của Barbara được xây dựng xoay quanh một từ khóa: ổn định. Cô là kiểu người sống theo nguyên tắc và nề nếp, thức dậy trước 7 giờ 15 sáng mỗi ngày để bắt đầu chu trình quen thuộc. Bật máy giặt, chuẩn bị bữa sáng với bánh mì nướng, trái cây, dăm bông, bông cải xanh và trứng luộc đúng 7 phút hoặc trứng chiên. Không lệch một nhịp. Sau khi ly thân với chồng, người bị sa thải vì bảo lãnh cho một công ty xe buýt rắc rối, Barbara một mình nuôi hai đứa con trong hoàn cảnh tài chính ngày càng kiệt quệ. Dẫu vậy, Barbara vẫn giữ được phẩm giá và tình yêu dành cho con, điều khiến Jodio và Dragona luôn xem mẹ mình như người cần được bảo vệ bằng mọi giá, đến mức cả khu phố đều quy ước ngầm phải giúp đỡ cô. Barbara Ann Joestar không có Stan, không có trận đánh nghẹt thở hay sức mạnh siêu nhiên, nhưng cô vẫn là một Joestar theo cách rất riêng. Ở một thế giới nơi huyết mạch Joestar ngày càng bị cuốn vào vòng xoáy tội phạm, lòng tham và hỗn loạn, Barbara là tia sáng mỏng manh của sự tử tế và kiên cường. Giờ thì bạn đã tò mò chưa? Hãy cùng chờ Anime Rewind lên ngay content về Jobro ở phần 9 trong tương lai nhé. Quay trở lại với nhánh của Kira, mẹ anh bà Holly Joestar Kira là một bác sĩ nhãn khoa nổi tiếng thế giới và phó giáo sư tại Đại học TG Morio. Bà là vợ của Yoshiteru Kira, mẹ của Yoshikage Kira và Kei Nijimura. Sinh năm 1959, Holly là con gái của Joseph Joestar và Suzy Q. Bà có mái tóc dài màu nâu, đôi mắt xanh đặc trưng trong phiên bản màu, vẻ ngoài trẻ trung dù đã ở tuổi trung niên. Holly từng mặc áo hoodie cùng áo choàng, đeo kính râm và đội mũ trắng in chữ H. Nhưng về sau khi nhập viện, tóc bà dài và xoăn hơn và thường xuất hiện với vẻ ngoài tiều tụy hơn. Holly mắc phải một căn bệnh thần kinh hiếm gặp do bị các đồng nghiệp tại bệnh viện ép ăn quả Lokakaka, một loại trái cây kỳ dị có khả năng chuyển đổi tương đương bộ phận cơ thể. Căn bệnh khiến bà nhầm lẫn người với vật, từng cố gắng ăn ngón tay mình và tưởng y tá là giày để đi. Dù trí nhớ và khả năng nhận thức suy giảm, Holly vẫn có khoảnh khắc tỉnh táo, nhận ra Stan của Yasuho là Paisley Park và thậm chí nhớ đến Yoshikage. Holly từng làm việc tại Bệnh viện Đại học Y khoa TG từ năm 1998 đến 2008, trước khi trở thành giáo sư thỉnh giảng tại Đại học TG. Nhiều năm sau, do ảnh hưởng từ các thí nghiệm Lokakaka, Holly rơi vào trạng thái gần như thực vật và bị giấu trong một căn phòng bỏ hoang của bệnh viện, không được điều trị vì thiếu tiền viện phí. Trong những lần tỉnh táo hiếm hoi, Holly đã giúp Josuke bằng cách đưa cho anh Lokakaka 6251 để cứu mạng anh khỏi tai ương từ Wonder of You. Tuy nhiên, sau đó bà rơi vào hôn mê vĩnh viễn, không còn khả năng trao đổi tương đương để chữa trị nữa. Người con gái Kei Nijimura của bà thực sự đã được di truyền tinh thần và sự dũng cảm của mẹ, rất mang chất nhà Joestar. Kei Nijimura là quản gia của gia đình Higashikata, nhưng thân phận thực sự của cô là một bí ẩn được che giấu cẩn thận. Về sau, Kei được tiết lộ là con gái của Holly Joestar Kira và em gái ruột của Yoshikage Kira. Dù giữ vai trò người giúp việc, Kei thực chất là một người dùng Stan với khả năng chiến đấu cực kỳ nguy hiểm. Cô sở hữu Stan tự động Born This Way, lạnh lùng như chính vẻ ngoài của chủ nhân. Kei là một phụ nữ trẻ xinh đẹp với mái tóc đen dài, thường được búi cao gọn gàng. Cô mặc đồng phục hầu gái truyền thống gồm áo cánh đen, tạp dề trắng. Cô không dễ dàng bộc lộ cảm xúc, thường giữ khuôn mặt vô cảm khi phục vụ gia đình Higashikata. Tuy nhiên, lớp vỏ lạnh lùng ấy dần rạn nứt khi đối mặt với Josuke, đặc biệt khi Josuke đòi tiếp cận Holly. Kei sẵn sàng đe dọa giết anh để bảo vệ mẹ mình, thậm chí rơi nước mắt, hé lộ một tâm hồn đầy vết thương và sự dằn vặt. Khi Josuke chịu nhượng bộ, Kei đổ sụp trong đau đớn, tiết lộ rằng hai người từng quen biết và cô sững sờ khi phát hiện Josuke không còn nhớ gì nữa. Kei, sinh năm 1989, là con thứ hai của Holly và Yoshiteru Kira. Dù biết rõ về căn bệnh của mẹ, cô không trực tiếp tham gia kế hoạch trộm Lokakaka của anh trai. Thay vào đó, cô bí mật thâm nhập vào gia đình Higashikata bằng danh tính giả Nijimura để điều tra bí mật xung quanh Wall Ice, khu vực đất đặc biệt có khả năng trao đổi tương đương khi hai vật thể bị chôn vùi bên dưới. Cuối cùng thật đáng tiếc rằng dù đã hy sinh vì Josuke để đoạt lấy cây Lokakaka, mẹ của cô đã không bao giờ có thể tỉnh lại nữa. Và mảnh ghép quan trọng nhất của nhánh nhà Joestar, aka Yoshikage Kira, là con trai của Holly Joestar Kira và anh trai của Kei Nijimura. Kira là một bác sĩ phẫu thuật hàng hải tài năng, đồng thời là một người dùng Stan với Killer Queen,
năng lực cho phép anh tạo ra các loại bom cực kỳ nguy hiểm. Ngoại hình của Kira có phần nhã nhặn và hơi bí ẩn. Anh có vóc dáng từ mảnh khảnh đến trung bình, mái tóc đen gợn sóng dài chạm cằm, đôi mắt tối và khuôn mặt sắc nét. Khi xác của anh được tìm thấy, chi tiết gây sốc là việc anh không có tinh hoàn, tương phản hoàn toàn với Josuke, người sở hữu đến 4 cái. Yoshikage Kira là một người đầy mâu thuẫn. Anh ta có khuynh hướng tự luyến và ám ảnh chi tiết, giữ trong nhà các bức tượng về đôi tay của chính mình cùng kệ móng tay được sắp xếp ngăn nắp theo ngày. Tuy nhiên, khác với vẻ chỉn chu và tự mãn đó, cách anh ta tương tác với người khác lại lạnh lùng đến tàn nhẫn. Khi còn nhỏ, anh không mảy may do dự để mặc Yosefumi Kujo chết đuối, nếu không bị mẹ mình thúc giục. Là bác sĩ trên tàu, Kira không hề bận tâm cứu giúp một đồng nghiệp bị thương nặng. Thay vào đó, anh bình thản xỏ giày rồi giao trách nhiệm, nắm tay an ủi cho người khác. Tuy vậy, Kira không hoàn toàn vô cảm. Kei, em gái anh, từng quả quyết rằng Kira là người biết quan tâm, luôn chăm sóc mẹ bị bệnh và nỗ lực cứu chữa cho bà. Trong một hành động cuối cùng mang đầy tính nhân văn, Kira đã hy sinh mạng sống để bảo vệ Yosefumi. Cảm thấy mình không có quyền kéo cậu vào nguy hiểm chỉ vì mục đích cá nhân. Mối quan hệ giữa họ không chỉ là bạn đồng hành, mà như một thứ định mệnh đan xen khiến cả hai hòa vào một hình hài mới. Dù đã chết, ảnh hưởng của Yoshikage Kira vẫn vĩnh viễn in dấu trong cuộc đời Josuke. Anh không phải là một kẻ ác, nhưng cũng chẳng phải người tốt, mà là hiện thân cho một kiểu nhân vật bi kịch do chính khuyết điểm của mình. Sống trong ám ảnh, lạnh lùng và cô độc, nhưng khi cần vẫn biết cách chọn hy sinh vì người khác. Và đó là nhánh nhà Kira, nơi những bàn tay được nâng niu, còn con người thì bị lãng quên. Giờ thì hãy cùng lội ngược dòng qua nhánh còn lại, tạo nên Josuke Higashikata. Yosefumi Kujo, chàng trai mang trái tim dịu dàng ẩn sau cái tên bị lãng quên. Gia đình của Yosefumi, nhà Kujo, là một sự kết hợp giữa một người cha mờ nhạt và một người mẹ không biết làm mẹ. Sadafumi Kujo là cha ruột của Yosefumi, một cái tên thoáng qua trong JoJo Leon, nhưng lại mang trọng lượng lịch sử khá thú vị khi được xác nhận là phiên bản thời đại Steel Ball Run của Sadao Kujo, cha của Jotaro trong vũ trụ gốc. Điều này khiến người đọc không khỏi tò mò về di sản dòng họ Kujo trong vũ trụ Steel Ball Run. Nhưng tiếc rằng Sadafumi chẳng để lại dấu ấn nào ngoài việc ly hôn. Ông chia tay với vợ mình, Kiyomi, từ khi Yosefumi còn rất nhỏ, để mặc hai mẹ con tự bơi trong biển đời mà không có lấy một chiếc phao cứu trợ. Kiyomi Kujo, mẹ của Yosefumi, là một trong những nhân vật phụ gây ức chế nhất trong toàn bộ phần truyện. Mái tóc đỏ anh đào bồng bềnh cùng thân hình đầy đặn không đủ để che lấp sự thật rằng bà là một người mẹ tệ hại. Sau khi ly dị, Kiyomi một mình nuôi Yosefumi nhưng hoàn toàn không có ý định làm mẹ tử tế. Bà ta thường xuyên vắng mặt, bỏ bê con trai và đến mức bị sa thải vì viện cớ bệnh quá nhiều lần. Cao trào của sự vô trách nhiệm ấy xảy ra tại bãi biển, nơi Kiyomi dẫn theo Yosefumi khi cậu vẫn còn là một đứa bé. Đáng lẽ là một ngày thư giãn bên con, thì đối với Kiyomi, đó là buổi chiều của sự bực dọc. Khi Yosefumi lỡ bước té xuống biển, thay vì hoảng loạn vì con đang gặp nguy hiểm, bà lại khó chịu vì phải để tâm đến đứa trẻ. Cuối cùng, dù có lặn xuống cứu con, hành động đó không hề mang cảm xúc mẫu tử, mà như một nghĩa vụ chán chường hơn là tình thương. Mối quan hệ giữa hai mẹ con từ đó chìm vào im lặng, như một vết thương không được khâu để mặc nhiễm trùng theo thời gian. Ta không còn thấy Kiyomi xuất hiện xuyên suốt cho JoJo Leon, như thể chính Yosefumi cũng đã học cách sống mà không cần đến mẹ. Thế nhưng đến chương cuối cùng, một chi tiết nhỏ được hé lộ. Kiyomi đã tái hôn, có thêm một đứa con khác, nhưng vẫn tiếp tục tìm kiếm Yosefumi sau trận động đất. Một gợi ý bất ngờ rằng, dẫu cả đời bà có thất bại trong vai trò làm mẹ, thì trong sâu thẳm, bà vẫn quan tâm đến đứa con đầu tiên. Một nỗ lực chuộc lỗi muộn màng, không cứu vãn được gì. Vậy thì nửa còn lại của Kira, Yosefumi Kujo là người như thế nào? Yosefumi Kujo là danh tính ban đầu của Josuke Higashikata, người mà anh đã trở thành sau khi thực hiện một trao đổi tương đương với xác của Yoshikage Kira. Là một người dùng stand và là chủ nhân đầu tiên của Soft and Wet, Yosefumi từng là học sinh ngành nông nghiệp và sở hữu vốn kiến thức chuyên sâu về thực vật. Anh là một người âm thầm, sống trong cô độc, luôn bị bỏ rơi, từ lúc nhỏ suýt chết đuối mà mẹ cũng chẳng kịp cứu, đến khi lớn lên vẫn là cái bóng mờ trong xã hội. Tuy nhiên, Yosefumi lại mang một trái tim cực kỳ ấm áp. Anh mang ơn Holly Joestar Kira vì đã cứu sống mình lúc nhỏ và sẵn sàng mạo hiểm mọi thứ để trả ơn. Đối với Kira,
Josefumi ban đầu định bán đứng anh để sống sót, nhưng khi Kira ra tay cứu mình, anh đã quay ngoắt 180 độ và thề sẽ hy sinh để cứu lại bạn, một tình bạn khắc cốt ghi tâm. Anh bị tra tấn cùng Kira bởi Damo, bị truy sát bởi Aphex Brothers, cuối cùng quyết định hy sinh bản thân bằng cách cho Kira ăn quả Lokakaka cuối cùng và bị vùi dưới đất bởi trận động đất lớn, tất cả để Holly có cơ hội sống sót. Kết quả là anh hợp thể với Kira và trở thành Josuke Higashikata, chàng trai được Yasuho đặt tên, người sẽ tiếp tục con đường tìm lại danh tính, ký ức và sự công lý trong Morio đầy bóng tối. Và từ đó, chúng ta có Josuke Higashikata là nhân vật chính của JoJo Leon. Anh xuất hiện lần đầu trong tình trạng khỏa thân, nằm giữa đống đổ nát gần Wall Ice ở Morio sau một trận động đất và mắc chứng mất trí nhớ ngược dòng, không biết mình là ai, đến từ đâu hay tại sao lại tồn tại. Được Yasuho Hirose phát hiện và đặt tên là Josuke, anh bắt đầu hành trình tìm kiếm danh tính thật của mình, một cuộc hành trình đan xen giữa kỳ lạ, bi kịch và sự tái sinh. Càng đi sâu, Josuke phát hiện ra rằng mình thực chất là sản phẩm của một cuộc trao đổi tương đương bằng trái Lokakaka. Kết hợp giữa Josefumi Kujo, một chàng trai lương thiện mang quá khứ tổn thương, và Yoshikage Kira, một bác sĩ lạnh lùng với lý tưởng bảo vệ mẹ, Holly Joestar Kira bằng mọi giá. Sau khi hợp thể, Josuke không hoàn toàn là Josefumi, cũng không hoàn toàn là Kira, mà trở thành một cá thể mới với ký ức bị xóa sạch, nhưng cảm xúc và bản năng vẫn mang dấu vết của hai con người trước đó. Josuke mang ngoại hình cao ráo, cân đối, thường mặc một bộ đồng phục thủy thủ cách điệu màu xanh lam với các biểu tượng trái tim và neo biển. Gương mặt anh có phần giống Josefumi, nhưng ánh mắt và biểu cảm lạnh lùng lại khiến người khác liên tưởng đến Kira. Tuy mất trí nhớ, Josefumi thể hiện rõ tính cách nhân hậu, điềm tĩnh nhưng cứng rắn, sẵn sàng giúp đỡ người yếu thế, đấu tranh vì công lý và bảo vệ những người anh yêu quý. Dù là một cá thể được ghép lại từ hai con người, Josuke không hề sống giống như một bản vá tạm bợ. Anh kiên cường tìm kiếm ý nghĩa cho sự tồn tại của mình, gắn bó với gia đình Higashikata, dần được chấp nhận và trở thành một phần không thể thiếu trong mối liên kết giữa các thế hệ Morio. Josuke chính là hiện thân của chủ đề lớn nhất trong JoJo Leon, tái sinh từ đổ vỡ, chữa lành qua hành trình tự khám phá. Anh không phải Josefumi, cũng chẳng còn là Kira. Anh là Josuke Higashikata, người duy nhất có thể viết tiếp số phận của chính mình. Vậy còn gì đáng chú ý về gia phả của anh chàng này nữa không? Có bạn nào để ý được điểm lạ trong một đống thông tin này không? Chính xác, vợ của Johnny Joestar có họ là Higashikata. Và sau này, Josuke cũng được người nhà Higashikata nhận nuôi. Vậy dòng họ này có liên quan tới nhân vật chính của chúng ta không? Bắt đầu từ Norisuke Higashikata đệ nhất, một nhân vật nền cực kỳ quan trọng đối với cả hai phần Steel Ball Run và JoJo Leon. Trong Steel Ball Run, ông là một tay đua kỳ cựu người Nhật, từng về nhì trong giải đua xuyên lục địa khét tiếng nhờ tài năng, sự bền bỉ và cả bí ẩn sinh học của bản thân. Với hai cái rốn, ông từng được báo chí mô tả như một hiện tượng y học, và chi tiết này không chỉ để gây hại mà còn là manh mối đầu tiên về sự bất thường di truyền trong dòng máu nhà Higashikata. Sau cuộc đua, Norisuke định cư tại Mỹ, kết hôn với Teru và có 4 người con, đồng thời sáng lập công ty trái cây Higashikata, nền móng cho dòng họ phát triển rực rỡ ở Morio nhiều đời sau. Và ở đây, ta thấy bức tranh dần hiện rõ. Norisuke đệ nhất không chỉ là ông tổ của doanh nghiệp trái cây, mà còn là gốc rễ của hai dòng máu kỳ dị, gắn kết Joestar và Higashikata lại với nhau, mang đến cho thế giới JoJo Leon một thế hệ nhân vật lạ kỳ, với số phận giao thoa giữa di sản, bệnh tật và những cuộc chiến vượt tầm hiểu biết. Josuke Higashikata, nhân vật chính của JoJo Leon, rốt cuộc không hề là kẻ ngoài cuộc. Anh là sản phẩm cuối cùng của một hành trình kéo dài hơn 100 năm, bắt đầu từ bánh xe của cuộc đua Steel Ball Run và từ một người đàn ông với hai cái rốn. Ông kết hôn với Teru và có hai người con là Johei và Rina Higashikata. Johei Higashikata sinh năm 1872, là thế hệ thứ hai trong dòng tộc Higashikata và là đứa con trai đầu lòng của Norisuke đệ nhất, người sáng lập nên gia tộc tại Morio. Là người kế thừa trực tiếp cả tên tuổi lẫn trọng trách của gia đình, Johei đảm nhận việc điều hành công ty trái cây Higashikata trong thời kỳ Nhật Bản đang bước vào giai đoạn hiện đại hóa và biến động mạnh mẽ sau thời kỳ Minh trị Duy Tân. Dù không có nhiều thông tin chi tiết về cá tính hay vai trò cụ thể trong câu chuyện, Johei cùng vợ là Toyoko được xem như thế hệ duy trì sự ổn định cho gia tộc giữa dòng chảy lịch sử. Họ có 3 cô con gái và 2 cậu con trai, trong đó người con trai nổi bật nhất
là Yosho Higashikata, người sẽ tiếp nối vai trò trụ cột ở thế hệ tiếp theo. Sinh ra với tên Yosho Higashikata vào năm 1908, ông là con thứ hai và là con trai đầu lòng của Norisuke Higashikata đệ nhị. Ông là chồng của Tomoko và là cha của hai cô con gái cùng với Josuke Higashikata, tức Norisuke Higashikata đệ tứ. Tomoko là mẹ của Norisuke Higashikata đệ tứ. Bà đã trấn an con trai khi Norisuke hỏi về lời nguyền của gia tộc và qua đời khi căn bệnh đá được di truyền từ con trai sang mình. Nhờ vậy mà ông Norisuke đã được cứu nhưng luôn đau đáu về cái chết của mẹ và tìm cách phá bỏ lời nguyền cho gia tộc. Norisuke Higashikata đệ tứ, tên khai sinh là Josuke Higashikata, là người đứng đầu gia tộc Higashikata trong phần Jojo Leon và là chủ sở hữu của công ty trái cây Higashikata, doanh nghiệp truyền thống 3 đời chuyên cung cấp các loại trái cây cao cấp. Với hy vọng tìm ra phương thuốc, ông đã nhận nuôi Josuke, giúp cậu phục hồi ký ức và truy tìm tung tích quả Lokakaka, loại trái cây kỳ lạ có khả năng chữa bệnh qua nguyên lý trao đổi tương đương. Thoạt nhìn, Norisuke tạo ấn tượng là một ông lão phóng khoáng, vui tính và đầy sức sống. Ông chào đón Josuke bằng một nụ cười thân thiện, tự xưng là một Yankee, dân chơi nổi loạn Nhật những năm 80-90. Rồi vui vẻ pha trò và đưa Josuke về nhà trong bầu không khí tưởng như chẳng có gì căng thẳng. Tuy vậy, ẩn sau vẻ ngoài thân thiện là một người cha đầy quyền uy và bảo thủ. Ông từng nghiêm khắc tuyên bố với Josuke rằng lời nói của ta là luật lệ trong nhà Higashikata, như một cách tái khẳng định địa vị chủ gia đình truyền thống Nhật Bản. Dù không giấu việc nhận nuôi Josuke là vì lợi ích nhằm truy ra phương thuốc chữa bệnh đá cho gia đình, nhưng Norisuke vẫn dành cho cậu một sự quan tâm thật lòng, luôn bảo vệ cậu trước các hiểm họa xung quanh. Vào giai đoạn cuối truyện, khi Tsurugi, cháu nội của Norisuke, bắt đầu biểu hiện rõ triệu chứng của bệnh đá, ông rơi vào tuyệt vọng, thậm chí cân nhắc việc tự hy sinh theo nghi thức xưa để cứu cháu. Tuy nhiên, khi phát hiện Jobin có liên quan đến cái chết của nhiều người nhằm đạt được Lokakaka, ông sử dụng King Nothing để lần theo dấu vết và đối đầu với chính con trai mình. Dù vậy, Jobin trong cơn hoảng loạn đã dùng Speed King tấn công cha, khiến ông trọng thương. Cuối cùng, sau thất bại của Toru và Wonder of You, xác của Norisuke được phát hiện với các vết thương nghiêm trọng nhưng chưa chí mạng. Stan của Toru đã cố chui vào cơ thể ông để tiếp tục tấn công, nhưng Josuke đã kịp can thiệp và tiêu diệt Wonder of You bằng Go Beyond. Một thời gian sau, Norisuke tỉnh dậy và hồi phục trong bệnh viện, chứng kiến đại gia đình mình được cứu thoát khỏi lời nguyền bệnh đá, đánh dấu hồi kết cho chuỗi bi kịch đè nặng suốt nhiều thế hệ Higashikata. Vậy người có công lớn nhất trong việc phá bỏ lời nguyền của nhà Higashikata là ai? Đó chính là vợ cũ của Norisuke, Kato Higashikata, một nhân vật phụ phức tạp và đầy bi kịch trong JoJo Leon. Quá khứ của Kato bị phủ bóng bởi tội giành giết người, dẫn đến bản án tù kéo dài 15 năm. Dù vậy, động cơ thực sự phía sau hành động của bà hé lộ một câu chuyện sâu sắc về tình mẫu tử, sự hy sinh và những giới hạn mờ nhạt giữa thiện và ác trong cuộc chiến bảo vệ gia đình. Kato là một người phụ nữ vừa duyên dáng vừa đáng gờm, sở hữu một khí chất điềm đạm nhưng không kém phần đáng sợ. Trong mối quan hệ với con cái, đặc biệt là Jobin, Kato thể hiện rõ hình mẫu của một người mẹ yêu thương và thiên vị. Ngay từ khi Jobin còn nhỏ, bà đã che chở và cưng chiều con trai, sẵn sàng làm mọi thứ để bảo vệ cậu, kể cả những hành vi vi phạm đạo đức và pháp luật. Một trong những hành động gây sốc nhất là việc bà giúp Jobin trốn thoát khỏi tình trạng bị bắt nạt bằng cách bắt cóc và chôn sống thủ phạm. Hành động này không chỉ dẫn đến bản án tù mà còn thể hiện sự cực đoan của Kato trong tình mẫu tử. Bà không ngại làm ác nếu điều đó bảo vệ được người mình yêu thương. Dù yêu còn là vậy, Kato không thiếu sự nghiêm khắc. Trong nhiều trường hợp, bà sẵn sàng tát Jobin khi anh dao động niềm tin hay tỏ ra yếu đuối. Tuy nhiên, những lời của trách ấy không đi kèm với sự ghét bỏ, mà mang đậm bản sắc của một người mẹ yêu thương nhưng không dung thứ cho sự thất bại. Bên ngoài gia đình, bà mang vẻ ngoài duyên dáng và dễ gần, đến mức ngay cả trong trại giam, Kato vẫn được các bạn tù yêu quý. Và nhờ sự hy sinh của bà, Jobin Higashikata đã lớn lên và trở thành một bản sao tính cách của mẹ. Jobin là kiểu nhân vật phản diện mà bạn sẽ không thể ghét ngay được, vì trước khi bạn ghét, bạn phải hiểu đã. Là con trai trưởng của gia tộc Higashikata và đồng thời là chồng, là bố, là ông trùm bọ cánh cứng và cũng là một fan ngầm của thơ trích dẫn triết lý. Jobin là hiện thân của sự pha trộn giữa một doanh nhân có tham vọng điên rồ và một kẻ mộng ảo tưởng về số mệnh do mẹ mình truyền cảm hứng. Nói nôm na, đây là một người đàn ông 35 tuổi tâm hồn kẹt lại năm 13 tuổi. Là một người sống sót sau căn bệnh đá, bị nuôi như con gái cho tới năm 12 tuổi và dính đủ loại bi kịch tuổi thơ kiểu đi trinh sát xong bị bắt chụp lén mẹ tắm.
Jobin rõ ràng không đi lên bằng con đường bình thường. Sau cú sốc thời thơ ấu, việc Kato đứng ra dạy dỗ đã dẫn đến sự hình thành triết lý sống kỳ lạ của anh. Tôi không sai, tôi đặc biệt, và nếu cần chôn ai đó để đi lên, tôi sẽ chôn. Từ đó Speed King trở thành công cụ không chỉ để thắng các trận đấu bọ mà còn để thắng đời. Tuy được miêu tả là người yêu gia đình và rất thương con, Jobin lại thuộc nhóm người mà bạn không muốn có làm người thân. Không phải vì anh ta không có tình cảm, mà vì tình cảm của anh ta đi kèm với kế hoạch 3 lớp và một quả Lokakaka trong túi. Với cha thì dối trá, với em trai thì hờ hững, với mẹ thì sợ chết khiếp. Chỉ có vợ và con là được anh quan tâm thực sự, nhưng vẫn phải nằm trong tầm chiến lược. Và cái tầm chiến lược đó thì sẵn sàng đạp qua Morio nếu cần thiết. Cuối cùng, Jobin dù là phản diện, anh không phải là kẻ ác thuần túy. Anh là một người cha thương con đến mức phản bội cả đồng minh, là người tin rằng bản thân phải leo lên để tìm hạnh phúc, và là một biểu tượng buồn về việc khát vọng khi bị bóp méo bởi lòng kiêu hãnh và quá khứ đau thương có thể dẫn ta tới đâu. Anh ta kết hôn với Mitsuba Higashikata, được khắc họa như một người phụ nữ phù phiếm, ái kỷ và có vẻ chỉ quan tâm đến ngoại hình. Hành động đóng cửa thang máy trước mặt một bà cụ chỉ để giữ không gian cho riêng mình đã phơi bày tính cách ích kỷ, nông cạn và có phần hời hợt. Tuy nhiên không chỉ là một gương mặt đẹp, cô là một người mẹ cực kỳ quyết liệt, một chiến binh bất ngờ trong thế giới hỗn loạn của những kẻ có stand. Khi con trai cô Tsurugi bị mắc phải căn bệnh hóa đá, Mitsuba dần bị kéo vào âm mưu của chồng là Jobin Higashikata liên quan đến loại quả Lokakaka. Mặc dù ban đầu cô tỏ ra hoài nghi và e sợ, nhưng bản năng làm mẹ đã khiến cô sẵn sàng đánh đổi tất cả, kể cả cơ thể và đạo đức, để bảo vệ đứa con chưa chào đời. Cô chấp nhận ăn Lokakaka để đổi lấy sự sống cho con, bất chấp hậu quả là nhiều bộ phận trên cơ thể bị biến thành đá. Trong số đó có da đầu, chân và thậm chí cả mũi. Cảnh tượng đó không chỉ đáng sợ mà còn là minh chứng cho tình yêu mãnh liệt của cô dành cho gia đình, một tình yêu đầy bất chấp và xót xa. Là một người phụ nữ hiện đại, vừa giữ vai trò mẹ, vợ, người mẫu, vừa phải tồn tại trong một thế giới tràn ngập những thế lực siêu nhiên, Mitsuba thể hiện sức mạnh không đến từ số phận hay quyền năng, mà đến từ sự lựa chọn bảo vệ gia đình bằng mọi giá, dù phải trả giá bằng chính bản thân mình. Và họ có cho mình một người con trai tên Tsurugi Higashikata, đích tôn của nhà Higashikata hiện tại. Ẩn sau dáng vẻ của một đứa trẻ nhỏ nhắn với chiếc váy chấm bi, mái tóc trải gọn và con ếch origami trên đầu là một tâm hồn già trước tuổi, bị ám ảnh bởi sự sống còn. Là con trai đầu lòng của Jobin và Mitsuba, Tsurugi không chỉ gánh trên vai lời nguyền truyền kiếp của gia tộc Higashikata, căn bệnh hóa đá, mà còn là sản phẩm sống động của một cuộc giáo dưỡng phi truyền thống khi được nuôi dạy như con gái để đánh lừa định mệnh. Tính cách của Tsurugi là sự pha trộn kỳ lạ giữa sự ngây thơ và tàn nhẫn. Cậu bé có thể chơi khăm Yasuo và Josuke bằng những trò ảo giác phức tạp do stand của mình tạo ra, nhưng cũng có thể lạnh lùng giao nộp Josuke cho kẻ thù với hy vọng cứu được chính bản thân mình. Trong một khoảnh khắc, cậu là một đứa trẻ sợ hãi có rúm trước hiểm nguy. Khoảnh khắc khác, cậu lại trở nên sắc sảo đến rùng mình, dàn dựng cảnh một chiếc xe buýt đâm vào Jobin giả để lừa kẻ truy sát. Những hành động này không đến từ sự độc ác, mà là từ bản năng sinh tồn mãnh liệt, bản năng của một đứa trẻ bị buộc phải lớn lên quá sớm giữa một gia tộc đổ nát, trong một thế giới nơi mọi người sẵn sàng hy sinh người khác để giành lấy sự sống. Sự bất ổn trong tâm lý Tsurugi cũng thể hiện qua những chi tiết nhỏ nhưng không thể bỏ qua. Tình yêu kỳ quặc với các trò chơi chữ, cái cách cậu ta liếm tay Yasuo, hay thể hiện sự bối rối khi tương tác với người khác giới. Tất cả cho thấy một đứa trẻ đang vật lộn trong không gian mơ hồ giữa giới tính, tuổi thơ và trách nhiệm. Việc bị nuôi dưỡng như một cô bé có thể không để lại dấu vết cụ thể lên tính cách, nhưng chắc chắn ảnh hưởng đến cái nhìn của Tsurugi về bản thân, về gia đình và về vai trò của mình trong dòng chảy bi kịch của nhà Higashikata. Stand của Tsurugi Paper Moon King, vua trăng giấy, không chỉ là một công cụ chiến đấu mà còn là ẩn dụ cho bản thân cậu. Một thực thể mềm mại, dễ nhào nặn nhưng lại có khả năng bóp méo thực tại đến rối loạn. Với năng lực gây ra ảo giác trên các ký hiệu và khuôn mặt, Paper Moon King khiến mọi người không thể phân biệt đâu là ai, đâu là gì. Đúng như chính Tsurugi, một đứa trẻ không được sống như chính mình, luôn phải hóa thân theo những kỳ vọng và mê tín. Tóm lại, Tsurugi là một nhân vật gây ám ảnh vì chính sự mâu thuẫn của mình, là đứa trẻ nhưng đầy toan tính, là nạn nhân nhưng đôi lúc hành xử như thủ phạm, yếu đuối nhưng lại luôn tìm cách thao túng hoàn cảnh để sống sót. Ngoài ra, ông Norisuke và bà Kato cũng còn có 3 đứa nhóc con chưa vợ chưa chồng, vẫn ăn dầm nằm dê ở nhà để báo ông bô bà bô, đó là Hato Higashikata, con gái cả của gia đình nhà Higashikata, một người mẫu xinh đẹp nhưng có phần não cá vàng, với tính cách ngây thơ và mơ mộng đến mức khiến cả gia đình lắc đầu ngán ngẩm. Dù không phải chiến binh mạnh nhất trong nhà,
Hato lại nhiều lần thể hiện sự dũng cảm đáng ngạc nhiên, nhất là khi gia đình gặp nguy hiểm. Về ngoại hình, Hato nổi bật với mái tóc vàng dài ngang vai, thường được cột bằng phụ kiện hình mũi tên hoặc chính tóc cô được tạo thành hình như vậy. Trang phục thường thấy của cô là một bộ đồ bó sát với cổ áo ren và họa tiết mũi tên xoắn chạy dọc cơ thể, vừa sanh điệu vừa gợi cảm, cùng đôi giày cao gót độc đáo cũng chính là công cụ hành nghề mỗi khi cô sử dụng stand của mình. Tuy vậy, đằng sau vẻ ngoài trải chuốt và tính cách tưng từng, Hato lại là người có nội tâm khá trưởng thành trong những tình huống quan trọng. Cô từng có mối quan hệ với Tamaki Damo, một gã đàn ông kỳ dị nhưng biết cách nói lời ngọt ngào. Hato bị thu hút bởi sự lãng mạn của Damo, bất chấp vẻ ngoài chẳng mấy bắt mắt của anh ta. Tuy nhiên, khi phát hiện ra Damo là kẻ thù và đe dọa đến gia đình mình, Hato không hề do dự kết liễu hắn bằng chính đôi gót chân sắc bén. Trước khi ra tay, cô đã từng phủ nhận những lời buộc tội, cố bám víu vào ảo tưởng về một tình yêu đẹp đẽ. Nhưng một khi sự thật không thể chối bỏ, Hato chọn gia đình thay vì tình cảm. Một hành động mạnh mẽ khiến chính Damo cũng phải đánh giá sai cô. Trong gia đình Higashikata, Hato giữ vai trò như một người chị gái thân thiện nhưng hơi ngốc. Cô thường xuyên có những trò trêu chọc vặt vãnh với Choshu, đứa em lắm mồm và nhiều tật, tạo nên những tình huống dở khóc dở cười đặc trưng của nhà Higashikata. Dù vậy, cô vẫn yêu thương các em và luôn chung vai sát cánh khi gia đình gặp biến cố. Ngược lại, mối quan hệ giữa Hato và mẹ cô, Kato Higashikata, lại rất căng thẳng. Hato là một trong số ít thành viên phản đối việc Kato trở lại sau 15 năm ngồi tù vì tội giết người. Cô không dễ dàng tha thứ và giữ khoảng cách rõ ràng với mẹ, cho thấy thái độ cứng rắn và chính trực hơn những gì người ta thường đánh giá về cô. Và thằng cu em mà ngày nào cũng bị cả nhà hắt hủi, Choshu, liên tục xuất hiện như một nhân tố vừa gây cười, vừa gây mệt mỏi cho độc giả lẫn các nhân vật trong truyện. Dù thường xuyên có mặt trong các tình huống quan trọng, Choshu hiếm khi góp phần giúp ích một cách hiệu quả, mà chủ yếu tạo thêm rắc rối hoặc làm mọi việc rối tung lên. Tuy vậy, một bước ngoặt bất ngờ xuất hiện khi Choshu, trong nỗ lực chữa lành cho Yasuho, đã chủ động đề xuất sử dụng New Lokakaka để thực hiện một cuộc trao đổi tương đương. Quyết định này không chỉ cho thấy sự can đảm hiếm hoi, mà còn là lần hiếm hoi anh hành động vì người khác, chứ không phải vì bản thân. Dù kết cục là anh mất một cánh tay và phải chịu hậu quả nghiêm trọng, hành động này tạo nên một khoảnh khắc gần như tỏa sáng, duy nhất trong suốt hành trình của nhân vật. Một tia sáng mong manh hé lộ tiềm năng của một con người có thể trưởng thành nếu bớt ích kỷ và chịu lắng nghe. Tuy nhiên, bản tính của Choshu là thứ khó mà thay đổi hoàn toàn. Sau đó không lâu, anh lại quay trở về trạng thái hỗn độn thường lệ. Mồm 5 miệng 10, hoang tưởng hay ghen, vừa thiếu hiểu biết, vừa cố gắng chứng tỏ bản thân trong những việc mà anh chẳng đủ khả năng đảm đương. Trong trận chiến cuối cùng với Toru, kẻ đứng sau mọi thảm kịch, Choshu cố gắng can thiệp và ra tay bằng stand của mình. Nhưng thay vì trở thành một anh hùng bất ngờ, anh tiếp tục lãnh đòn. Lần này là mất thêm vài ngón tay. Mặc dù Nut King Core có tiềm năng chiến đấu thú vị, Choshu không bao giờ thực sự làm chủ được nó, đúng như cách mà anh cũng chẳng làm chủ được chính mình. Và thành viên cuối cùng của nhà Higashikata, cô con gái út Daya Higashikata, là một nhân vật phụ trong JoJo Leon. Tuy nhiên, cô để lại một ấn tượng khó quên nhờ sự kết hợp độc đáo giữa vẻ ngoài kawaii, tính cách chiếm hữu trẻ con và một stand với năng lực lấy đi ký ức. Là con gái út của Norisuke Higashikata đệ tứ, Daya xuất hiện như một làn gió lạ trong gia đình vốn đầy rẫy những bí ẩn và xung đột âm ỉ. Ngay từ lần đầu gặp Josuke Higashikata, cô đã bị thu hút bởi vẻ ngoài và bí ẩn của anh. Dù mắc chứng khiếm thị nghiêm trọng, gần như không thể phân biệt được các chi tiết trước mắt, Daya vẫn có sự tự lập cao và khả năng cảm nhận rất tinh tế trong không gian sống quen thuộc. Dù không đóng vai trò trung tâm trong các trận chiến lớn hay chuỗi âm mưu đen tối của JoJo Leon, Daya vẫn là một phần không thể thiếu. Cô là biểu tượng cho sự đối lập giữa ánh sáng trong trẻo của tuổi trẻ và bóng tối ẩn hiện trong gia đình Higashikata. Cô giúp cân bằng không khí căng thẳng bằng sự ngây thơ ngẫu nhiên, đồng thời lại nhắc nhở người đọc rằng ngay cả một cô bé mù cũng có thể sở hữu quyền lực đáng sợ nếu có đủ động cơ cảm xúc. Ở một số cảnh, khi Daya chỉ đơn giản là chơi đùa trong nhà hoặc chọc ghẹo Choshu, người ta cảm nhận được rõ sự yên bình giả tạo của gia đình này. Một kiểu bình thường hóa cái bất thường, rất đặc trưng của Hirohiko Araki. Josuke không phải là người của nhà Higashikata hay Joestar theo nghĩa truyền thống. Anh không mang máu thịt trực hệ, không có ký ức về gia đình, và thậm chí chính bản thân anh cũng là kết quả của một cuộc hợp nhất phi logic. Nhưng chính vì anh là sự tổng hòa của hai con người từng đối đầu với định mệnh, chính vì anh mang theo cả nỗi đau, trách nhiệm và hy vọng từ những nhân vật tưởng chừng chẳng liên quan, nên anh lại trở thành mảnh ghép vừa vặn cuối cùng của bức tranh này. Anh là con trai được định mệnh chọn lựa, không phải qua dòng máu, mà là qua những sự kiện kỳ lạ.
Và đó là toàn bộ hành trình rối như tơ vò nhưng lại gắn kết một cách kỳ lạ của gia phả nhà Josuke Higashikata. Josuke không phải là con ruột của ai trong nhà Higashikata, anh cũng chẳng hoàn toàn là Yoshikage Kira, càng không còn là Yosefumi Kujo. Nhưng chính sự tồn tại của anh, một sinh vật tổng hợp sinh ra từ hy sinh, Stan, War Eyes và cả sự vô vọng của những con người đang cố giữ lấy điều gì đó còn sót lại là nút thắt gỡ được toàn bộ bi kịch. Anh đến như một sai số, nhưng hóa ra sai số ấy lại là phép tính cuối cùng mà định mệnh đã đặt sẵn từ lâu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Nếu thấy não mình cũng vừa xoắn như War Eyes thì xin chúc mừng, bạn đã hiểu được tinh thần của JoJo's Bizarre Adventure. Đừng quên like, share và nhớ subscribe. Đừng quên like, share, subscribe và viết lại cái phả hệ cho khỏi quên nhé. Vì bạn sẽ gặp lại cái cây phả hệ này trong phần 9 và một ngày không xa đấy. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. See ya!